Xin chào. Tôi chắc rằng nhiều người trong các bạn đã nghe đến chủ đề hôm nay. Đây là một tình huống ngày càng trở nên nghiêm trọng tại hồ Mead ở Las Vegas. Đây là một câu chuyện khá thú vị cho đến nay, và ngay cả khi bạn chưa bao giờ đến Vegas, thì hầu như ai cũng đã nghe nói về đập Hoover. Vì vậy, tôi chắc rằng nhiều người đã quen thuộc với những gì đang diễn ra trong năm qua. Tuy nhiên, dù có rất nhiều cuộc thảo luận sôi nổi về tình hình này trên mạng, tôi vẫn chưa tìm thấy một video nào hoặc bất kỳ thứ gì có thể tổng hợp toàn bộ câu chuyện này một cách toàn diện. Trong trường hợp bạn chưa biết, hồ Mead ở Nevada là hồ chứa nước nhân tạo lớn nhất thế giới. Nhưng gần đây, danh hiệu này có thể chỉ là tạm thời, vì các hình ảnh vệ tinh ngày nay cho thấy hồ này đã trở nên trơ trụi so với trước kia. Điều này thật đáng lo ngại vì hồ Mead không chỉ là nguồn cung cấp nước quan trọng cho cư dân Las Vegas, mà còn cho cả những người ở các vùng khác của Arizona, California và thậm chí một số khu vực của Mexico. Vào năm 2000, mực nước của hồ đạt độ sâu khoảng 1.200 feet, nhưng đến tháng 7 năm 2022, mực nước đã giảm xuống mức thấp mới là 1.044 feet. Tuy nhiên, xu hướng giảm này kéo dài 20 năm, chỉ thực sự thu hút sự chú ý của công chúng vào ngày 1 tháng 5 năm 2022. Tất nhiên, phát hiện này đã dấy lên rất nhiều suy đoán, gây ra vô số cuộc thảo luận về những vụ mất tích liên quan đến mafia trong khoảng cuối thập niên 70 và đầu thập niên 80, vì phương pháp thủ tiêu bằng thùng chứa có một lịch sử phong phú trong giới mafia Mỹ. Nhưng khi công chúng vừa tiêu hóa được phát hiện đầu tiên, thì một phát hiện khác về hài cốt người lại được tìm thấy. Rồi một phát hiện khác nữa. Cho đến nay, khi chúng ta bước vào cuối năm 2022, đã có 6 phát hiện khác nhau về hài cốt người được tìm thấy tại hồ Mead, tất cả đều trong cùng một năm. Nếu cảnh này trông quen thuộc, thì đó là vì nó là nguồn cảm hứng cho một meme. Trong nhiều năm, những người lặn tại hồ Mead đã tạo thói quen trang trí hồ với các bộ xương giả để tạo điểm nhấn cho những người lặn mới học hoặc để thỉnh thoảng tạo chút kinh hoàng. Đây là một trò đùa khá phổ biến mà bạn sẽ thấy ở hầu hết các hồ nước ngọt, và có rất nhiều sáng tạo được đưa vào các cảnh và trứng phục sinh mà họ tạo ra cho những người lặn khác. Nhưng với tần suất các thi thể thực sự được tìm thấy trong năm qua, mọi thứ trở nên không còn vui nữa, khi bạn nhận ra có bao nhiêu thi thể thực sự vẫn còn nằm dưới đáy hồ. Trong khi phần lớn sự chú ý của giới truyền thông tập trung vào câu chuyện qua lăng kính của tội phạm có tổ chức, cho đến nay vẫn chưa có bằng chứng xác thực nào liên kết tất cả những điều này với mafia. Mặc dù thi thể trong thùng có lẽ là điểm nghi hoặc lớn nhất, nhưng chúng ta chỉ có thể biết chắc chắn với một kết quả xác định thông qua việc nhận dạng. Với những phát hiện khác đã được thực hiện cho đến nay, không có cái nào cho thấy bất kỳ dấu hiệu đặc trưng nào của mafia. Và như một lưu ý nhỏ, bạn cũng nên biết rằng trong quá khứ đã có xảy ra việc mọi người sử dụng thùng chứa làm phương tiện thủ tiêu để đổ lỗi cho mafia, ngay cả khi không phải là họ làm. Vì vậy, trong khi các xét nghiệm DNA đang chờ đợi, vụ án thi thể trong thùng thực sự là một trường hợp mò kim đáy bể với rất nhiều suy đoán. Tất cả những gì chúng ta thực sự biết chắc chắn trong vụ này là quần áo của người đàn ông này được bán tại Kmart vào khoảng giữa cuối những năm 1970, và ông ta đã bị bắn một phát duy nhất vào đầu. Có thể người đàn ông này đã qua đời vào khoảng thời gian đó, nhưng cũng có khả năng những bộ quần áo này đã được mua lại từ tay người khác. Nói chung, việc xác định thời gian sau khi chết của các thi thể được tìm thấy trong nước sau một thời gian dài thường vô cùng khó khăn do các yếu tố như sự hình thành của adipocere. Tuy nhiên, vào thời điểm tôi thực hiện video này, có một ứng cử viên chính đã được đưa tin, đó là một người đàn ông tên Robert Eugene Shaw. Theo lời chị gái ông ta có quan hệ với mafia và mất tích vào ngày 14 tháng 5 năm 1977. Ông ta mất tích khi quyết định lái xe từ Fontana đến Las Vegas cùng một người bạn, và cả hai đã không được nhìn thấy kể từ đó. Và mặc dù đây là một manh mối, nhưng nó lại gợi lên rất nhiều câu hỏi khác như điều gì đã xảy ra với người bạn đi cùng ông ta và nhiều điều khác. Thật ra không có nhiều thông tin về vụ mất tích của ông ta hoặc người bạn đi cùng là ai.
Có một điều đáng nói về vụ án thi thể trong thùng này là khi manh mối chính gần như không có thông tin, trong khi vụ án này vẫn được đưa tin. Thông tin duy nhất mà chúng ta biết thêm về ông ta là ông ta dường như đã tham gia vào các cuộc đình công của Liên đoàn ẩm thực vào năm 1976. Người đứng đầu Liên đoàn lao động này và các cuộc đình công là một nhà lãnh đạo liên đoàn có liên kết với mafia tên là Al Bramlett. Bramlett nổi tiếng với sự tàn nhẫn trong việc tổ chức các vụ đánh bom tại các nhà hàng không hợp tác với nỗ lực tổ chức công đoàn. Nhưng vào cuối cuộc đình công, ông ta cuối cùng đã đứng về phía đối lập với tổ chức Mafia Chicago, và điều đó đã dẫn đến cái chết của ông ta. Và mặc dù đây là một câu chuyện thú vị, nhưng tất cả những tài liệu này chỉ cho thấy Robert E. Shaw đã tham gia vào cuộc đình công của Liên đoàn Lao động, và điều này đặt ông ta vào gần với các hoạt động của Mafia. Nhưng điều này không nhất thiết là bằng chứng về mối quan hệ với Mafia. Liên đoàn Lao động vào thời điểm đó đại diện cho khoảng 22.000 công nhân. Tính đến hiện tại, các xét nghiệm DNA đã được chờ đợi từ tháng 8 năm 2022 mà vẫn chưa có kết quả. Nhưng tôi cũng nên thêm rằng LVPD cũng đã yêu cầu hỗ trợ từ một số gia đình khác, nhưng vẫn chưa có thêm thông tin chi tiết nào được tiết lộ. Và với việc bạn đã được cập nhật về thi thể trong thùng, tôi nghĩ đã đến lúc chúng ta chuyển sang các thi thể khác được phát hiện trong năm qua. Bởi nếu bạn dành chút thời gian để khảo sát những gì đã được tìm thấy, thì nó không thực sự vẽ nên một bức tranh về nơi mafia vứt bỏ thi thể tại hồ Mead, mà đúng hơn là một nghĩa trang của những du khách đã dành kỳ nghỉ cuối cùng của họ tại công viên quốc gia này. Khi kỳ nghỉ lễ kết thúc, một mùa hè chết chóc tại hồ Mead cũng khép lại. Phóng viên điều tra Joe Bartels của Contact 13 đã dành ngày hôm nay tại công viên quốc gia nguy hiểm nhất nước Mỹ và chứng kiến mắt tại sao nó lại nguy hiểm đến vậy. Hồ Mead là một điểm nóng trong dịp lễ lao động, với khoảng 150.000 người đến thăm hồ chỉ trong cuối tuần này. Nhưng đáng tiếc, hồ đã sống đúng với danh tiếng chết chóc của mình. Kỳ nghỉ tại hồ Mead đã bị đánh dấu bởi bi kịch. Các nhà điều tra cho biết một người đàn ông đã bị cuốn vào dưới một chiếc thuyền trong một cơn bão vào thứ Bảy. Và cái chết của ông ta có điểm chung với tất cả các vụ đuối nước tại công viên trong năm nay. Đó là không có nạn nhân nào mặc áo phao. Đúng vậy, bạn không nghe nhầm đâu. Hồ Mead thực sự là công viên quốc gia nguy hiểm nhất ở Mỹ, do số lượng xảy ra những vụ đuối nước nhiều đến mức đáng kinh ngạc. Trong nhiều trường hợp, các thi thể không được tìm thấy do độ sâu hoặc thiếu tầm nhìn trong khu vực. Trong số 6 phát hiện trong năm qua, chỉ có 1 cho thấy dấu hiệu của hành vi phạm tội, cho thấy rằng các phát hiện còn lại có thể là tai nạn hoặc nạn nhân của đuối nước. Cho đến nay, chỉ có 1 trong số các thi thể đã được xác định danh tính. Đó là phát hiện thứ 2, thi thể của một người đàn ông 42 tuổi, tên là Thomas Ernst, người đã bị đuối nước khi đang đi nghỉ cùng 2 đứa con của mình. Thi thể của ông ta đã nằm dưới đó gần 20 năm, và đáng tiếc là vụ án của ông ta chỉ là một trong nhiều vụ, khi trong nhiều trường hợp khác liên quan đến hồ Mead, nỗ lực tìm kiếm và cứu hộ đã không thành công trong việc tìm kiếm người đã khuất và cuối cùng đã ngừng tìm kiếm. Theo một bài viết trên The Guardian, trừ khi có nghi ngờ về hành vi sai trái, hầu hết các cơ quan chức năng địa phương chỉ tìm kiếm nạn nhân bị đuối nước trong khoảng 1 hoặc 2 tuần. Sau đó việc tìm kiếm sẽ do gia đình của người mất tích hoặc các tình nguyện viên thực hiện. Một số gia đình chi hàng nghìn đô la mỗi ngày cho các dịch vụ lặn thương mại, trong khi những gia đình khác kéo đáy hồ bằng móc kéo. Đôi khi họ tìm thấy nạn nhân, nhưng thường thì họ làm việc cho đến khi hết tài nguyên và mất tinh thần. Theo một bài viết trên Las Vegas Review Journal, Jeff Burbank, một cựu phóng viên của LVRJ, đã nghiên cứu cho tờ báo này về số lượng người mất tích tại khu vực giải trí từ năm 1937 đến năm 1994. Ông đã phát hiện ra rằng, kể từ khi Cơ quan Công viên Quốc gia bắt đầu lưu giữ hồ sơ 1937 đến năm 1994, đã có khoảng 59 người được liệt kê là mất tích hoặc được cho là đã bị đuối nước tại khu vực giải trí này. Hơn nữa, ông còn tiếp tục nói rằng nhiều người trong số những người mất tích là những người đi thuyền bị chìm bởi gió và sóng.
Một số người khác bị chìm khi câu cá hoặc bơi lội. Có một người nhảy dù, một người tự tử, một người chết trong vụ tai nạn máy bay, một người bị cuốn trôi bởi lũ lụt. Tất cả những người này đều có điểm chung là thi thể của họ không bao giờ được tìm thấy dù đã ở dưới đáy hồ trong nhiều thập kỷ. Về các phát hiện 5 và 6, có rất ít chi tiết được chia sẻ cho đến nay, nhưng rõ ràng đây là một câu chuyện đang diễn ra và tôi sẽ cố gắng cập nhật cho các bạn. Nhưng với việc các bạn đã được cập nhật về những gì đã xảy ra trong năm qua, tôi sẽ nói rằng không phải là vô lý khi suy đoán rằng ít nhất một vài vấn đề của mafia có thể nằm ở dưới đáy hồ Mead với vị trí gần và lịch sử phong phú của thành phố đó. Khả năng này là rất cao. Nhưng tính đến hiện tại, câu chuyện này đang thu hút rất nhiều sự chú ý và tất cả những gì chúng ta có thể làm hôm nay là suy đoán. Điều tôi thực sự thích ở một chủ đề như thế này là nó mở ra rất nhiều cuộc thảo luận khác. Chẳng hạn như, bạn nghĩ chúng ta sẽ tìm thấy gì trong tương lai gần? Vụ mất tích nào gợi nhớ đến thời kỳ này? Tôi rất muốn biết các bạn nghĩ gì về tất cả những điều này. Nhưng trước khi kết thúc video hôm nay, tôi muốn đề cập đến ứng cử viên yêu thích của tôi cho những vụ thi thể trong thùng. Dù điều này vẫn là suy đoán, nhưng tôi nghĩ đó là một câu chuyện thú vị. Đó là vụ mất tích của Johnny Papas. Người đàn ông này từng là quản lý của Echo Bay Resort, một dự án được tài trợ bởi quỹ hưu trí của Teamsters do tập đoàn Argent điều hành. Đây là một khách sạn nằm nổi bật bên hồ Mead, nhưng ngày nay khách sạn này chỉ còn lại như một lời nhắc nhở về những gì có thể xảy ra khi mực nước rút xuống. Vì bến thuyền vào hồ giờ đây chỉ dẫn vào cát bụi. Địa điểm này đã đóng cửa vào năm 2010, nhưng vào thời điểm của Johnny Papas, đó là một khu nghỉ mát thịnh vượng. Vào ngày 18 tháng 8 năm 1974, ở tuổi 54, Johnny Papas dự định bán chiếc thuyền mà ông sở hữu trên hồ Mead. Ông ta nói với vợ rằng sẽ đi gặp một người quan tâm đến việc mua chiếc thuyền này tại một nhà hàng địa phương trên đại lộ Las Vegas. Sau khi đi gặp người này, 4 ngày sau, chiếc xe của ông ta được tìm thấy trong bãi đậu xe của Circus Circus, mà không có dấu vết nào của ông ta. Theo phong cách điển hình của mafia, các cơ quan chức năng địa phương đã nhanh chóng giảm nhẹ tình huống này, cho rằng họ không có lý do gì để tin rằng sự mất tích của Johnny Papas có liên quan đến hành vi phạm tội. Một bản tin đã cho biết rằng do các mối quan hệ của ông ta, bao gồm cả những mối quan hệ với các nhân vật trong thế giới ngầm, ban đầu cảnh sát nghĩ rằng ông ta có thể đã bị sát hại. Nhưng trong một bài báo khá kinh ngạc, có vẻ như lý do họ đi đến kết luận rằng ông ta vẫn ổn là vì có một số nhân chứng thấy ông ta tại một trạm xăng địa phương 2 ngày sau khi ông ta mất tích. Như nhà báo kỳ cựu của Las Vegas John L. Smith đã nhận xét, các tờ báo địa phương đã đăng các bài viết phác thảo những sự kiện ít ỏi có sẵn. Các mối liên hệ của Johnny với mafia hầu như không được đề cập. Một tuần sau khi ông ta biến mất, một trung sĩ cảnh sát địa phương đã lúng túng nói rằng không có gì cho thấy Papas đã chết, và câu chuyện dần bị lãng quên. Đến tháng sau, cảnh sát ít nhất đã thừa nhận rằng họ không mong đợi tìm thấy ông ta còn sống. Trong khi Papas rõ ràng không bao giờ được nghe đến nữa, lý do nhiều người cho rằng ông ta là thi thể trong thùng là vì thực tế rằng ông ta đã trên đường đi bán chiếc thuyền của mình. Mặc dù đây chỉ là một suy đoán xa vời, nhưng điều duy nhất tôi biết chắc chắn là mọi người sẽ tiếp tục theo dõi để xem những bí mật nào có thể được tiết lộ tại hồ Mead. Video kết thúc tại đây. Nếu thấy hay thì cho mình xin một like, một lượt đăng ký kênh nha mọi người.